Nam mô A Di Đà Phật. Con trò là Hòa Thượng Thích Giác Sự, tự là Lê Văn Thanh, sinh ngày 15 tháng 7 năm 1935, hiện ở tỉnh Xá Liên Hoa, thuộc khu phố Bình Hưng, phường Tân Quyên, thành phố Hồ Chí Minh, xã Bạch Đằng, Tân Quyên, Bình Dương cũ. Hôm nay Giác Sự xin nghiêng mình kính cẩn đảnh lễ chư tôn đức giáo phẩm và chư tăng ni Giáo hội Phật giáo Việt Nam cùng chư tôn đức Phật giáo thế giới. Mô Phật. Nay hội đủ nhân duyên lành, con trò xin có đôi lời chia sẻ đến với tất cả quý vị để góp phần phục vụ cho nhân loại, cho đạo pháp dân tộc và chúng sanh chung trong thời kỳ vàng son của lịch sử kỷ nguyên mới ngày 1 tháng 7 2025, một kỷ nguyên mà nhà nước Việt Nam phát động xây dựng hoàn thiện xã hội chủ nghĩa ở tương lai. Xin trân trọng tự giới thiệu, Thích Giác Sự có cha mẹ là Lê Văn Đấu và Trần Thị Khiếm, gốc nông dân, có truyền thống yêu nước do cha ông để lại. Cha mẹ đã chết vào ngày 26 tháng 10 âm lịch 1973 vì xe nhà binh đụng chết, có âm mưu đen tối. Vì tiếng gọi từ bi giải mở hận thù của Giác Sự đã gửi đến họ vào năm 1967 cùng với phong trào những người yêu nước, yêu chuộng hòa bình, yêu dân tộc để cầu hòa giải, hòa bình cho dân tộc. Là một gia đình yêu nước trong thời kỳ chiến tranh chống Pháp và Mỹ, Giác Sự có tất cả anh em 6 người trai trưởng thành sống tại miền Nam trong chế độ Việt Nam Cộng Hòa. Tất cả đều tham gia hoạt động theo Đảng Cộng sản Việt Nam hoặc thoát ly hoặc nằm vùng cơ sở. Cùng quý vị, cha và mẹ Giác Sự bị cầm tù nhiều lần, nhà cửa bị đốt sạch. Lúc cha mẹ chết, nhà cầm quyền địa phương không cho thanh niên khiêng chôn. Trong gia đình, anh em tự khiêng chôn, không bồi thường nhân mạng và làm đám ma chay tại chòi đạp mía, không có nhà. 6 người con trai gồm Lê Văn Chiến tham gia kháng chiến thời 9 năm sau Hiệp định 1954, là hoạt động cơ sở nằm vùng hiện đã mất. Lê Văn Triên tham gia chống Pháp tập kết ra Bắc, đã hy sinh. Lê Văn Miên, Lê Văn Tiên tự sáo thoát ly tham gia kháng chiến vào mặt trận dân tộc giải phóng miền Nam, đã hy sinh.
Lê Văn Thanh tự là Xưng Tranh, Lê Văn Hành Sư Văn và Lê Văn Cung. Riêng Thanh và Hành hiện xuất gia tu học theo đạo Phật, hỡi khất sĩ trong giáo hội Phật giáo Việt Nam. Bà mẹ của giác sự là Trần Thị Khiếm được nhà nước truy tặng là mẹ Việt Nam anh hùng. Tích giác sự tự Lê Văn Thanh có huân chương kháng chiến hạng 3, hiện ở tỉnh Xá Liên Hoa, Tân Quyên, và Lê Văn Hành tự Hòa Thượng Thích Giác Văn ở chùa Phước Huệ, phường Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai có bằng biểu dương anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân. Lời tâm sự. Kính quý vị, giác sự mạng phép xin quý ngài cho giác sự được tâm sự chia sẻ cùng quý ngài với nỗi ưu tư mà giác sự ôm ấp trong lòng suốt 60 năm qua. Điều mà giác sự cần nói và phải nói hôm nay nên nói không phải vì danh lợi, vì tiếng khen lợi dưỡng, mà vì tình yêu thương tổ quốc, yêu thương dân tộc, vì văn hóa nước nhà, vì văn hóa Phật giáo chúng sinh chung. Có gì sai trái mong quý ngài thông cảm bỏ qua cho. Trước nhất xin chúc sức khỏe tất cả quý ngài, quý vị năm mới Xuân Bính Ngọ 2026 dồi dào sức khỏe, vạn sự kiết tường như ý. Cùng tất cả quý vị, giác sự là Lê Văn Thanh, bút hiệu Trường Sơn, có pháp hiệu là Thiền sư An Lạc Hạnh, đã tham gia 5 câu lạc bộ thơ, đặc biệt là 4 câu lạc bộ thơ Hà Nội và 1 câu lạc bộ thơ Tươi Sáng của huyện Tân Quyên. Tham gia nhà thơ vì cần phục hồi văn hóa nước nhà, phục hồi văn hóa chân chính của Phật đạo qua quá trình tu học chuyên tu thiền định theo giáo lý Phật Đà, hiểu được những gì mà mình muốn hiểu. 5 câu lạc bộ như sau: 1. Câu lạc bộ sáng tác văn học nghệ thuật Việt Nam. 2. Câu lạc bộ văn học nghệ thuật đất Việt. 3. Câu lạc bộ thơ Việt Nam. 4. Câu lạc bộ viện nghiên cứu nhân tài nhân lực thi đàn Việt Nam. 5. Câu lạc bộ thơ ca Tươi Sáng, huyện Tân Quyên. Kính quý vị, là một nhà tu hành theo hạnh từ bi của 3 đời chư Phật, của Đức Thượng Đế, Đức Hoàng Mẫu, của Tam Cõi Hội đồng Thiên Giới. Trong thời chiến tranh cốt nhục tương tàn tương sát, sứ mạng thiêng liêng tác Như Lai xứ, hành Như Lai sự, giác sự đã mạnh dạn viết lên tiếng gọi từ bi, giải mở hận thù và bức tâm thư linh hồn dân tộc, gửi đến nhà cầm quyền Sài Gòn Quý Văn Thiệu ngày 2 tháng 5 1967 để kêu gọi hòa giải, hòa bình cho dân tộc,
Và ngày 9 tháng 5 năm 1967 bị mời chất vấn. Sau đó ngày 13 tháng 5 1967 bị dội bom vì chế độ Sài Gòn bảo tiếng nói của giác sự là do Cộng sản tổ chức. Sau 7 ngày chất vấn bị dội bom do chiếc phản lực cơ F4 dội sai điểm. Một trái rớt tại trường học tư nhân của nhà chú Thuận gần chợ Tân Nguyên, làm chết tại chỗ 7 em học sinh mẫu giáo. 5 em bị thương nặng chết sau. Một trái rớt ngay nhà ông Bảy tới gần Ủy ban xã Bình Long, Vĩnh Cửu, Biên Hòa, chết 3 người, 1 người bị thương. Sự dội bom, lời của ông Trần Văn Huệ, quê mẹ ở Tân Nguyên, thuộc đội trưởng đội pháo binh trung đoàn 48, đóng tại dốc Bà Nghĩa, Tân Nguyên, sư đoàn 18, đóng tại Long Khánh, đang thờ. Chính ông Huệ kể lại với thân nhân, Tổng Thiệu sai ông chấm to độ ngay khu rừng cấm có tỉnh Xá Liên Hoa. Sau ngày 30 1975, ông đi cải tạo 3 năm về và đi viện HO, hiện còn sống ở Đức Quốc. Ông hiện còn sống ở Đức Quốc. Nhắc lại chiến tranh tiếp diễn khốc liệt, phong trào phản chiến biểu tình, đòi hòa bình ráo riết. 1968 mở màn hiệp thương và giải 4 bên tại Paris bế tắc. Cuối năm 1969, Tổng Thiệu ra lệnh ai đòi hòa giải hòa bình với Cộng sản, từ người đó là Cộng sản, sẽ tử hình hoặc tù chung thân. Phong trào biểu tình đòi hòa bình của Thượng tọa Thích Trí Quang và ni trưởng Quỳnh Liên nín lặng, im hơi, phăng phắc. Toàn dân ai ai cũng tha thiết mong mỏi hòa bình, dầu ăn muối mà sống cũng chịu. Thời giác sự này lần thứ 2 ngày 2 tháng 9 1967 đi vào kiểu cửa hiểm, không màng sống chết, đưa tiếng gọi từ bi giải mở hận thù và bức tâm thư linh hồn dân tộc cùng quyển sách Kim Long Bủ Địa của Trạng Trình Nguyễn Bỉnh Khiêm vào tòa soạn báo Tin Sáng để đăng tải đòi phải giải hòa bình cho dân tộc để cứu lấy giống nòi. Bên cạnh cũng cứu ông Ngô Công Đức lên tiếng đòi hòa giải hòa bình đã bị lên án tử hình. Kính thưa quý vị, nỗi chua cay đau đớn trong lòng của giác sự tôi ôm ấp không thể nói cùng ai. Một điều cay đắng hơn nữa là sau hiệp định Paris được ký kết ngày 27 tháng Giêng 1973, từ ngày 26 tháng 10 âm lịch 1973, Tổng Thiệu cho tình báo theo dõi giết cha mẹ giác sự bằng cách gài xe nhà binh đụng chết tại ngã tư Cầu Mới, Biên Hòa, chết vì tai nạn xe cộ, cũng gọi là cầu Quá An. Cha mẹ giác sự chết chẳng những không bồi thường thân mạng, mà khi làm đám ma chay, lúc động quan, nhà cầm quyền địa phương không cho thanh niên phụ khiêng chôn, anh em trong nhà đứng ra khiêng chôn. Lời khai của Đại Quý Tiết mang số quân 907 tỷ quân lục chiến kể lại được lệnh cấp trên đón hại 2 ông bà, và Tiết hiện đã chết. Kính quý vị,
sự ra đi của cha mẹ Giác Sự một cách đau thương thống thiết. Chỉ riêng âm thầm một mình biết, chẳng dám tỏ cùng ai, vì đây là bí mật thiên cơ, anh em trong gia đình cũng không ai hiểu cả, và Giác Sự cũng không dám nói với bất cứ ai trong gia đình. Sau đó Giác Sự vận động trong gia đình làm nhà thờ cha mẹ, ghi 2 câu liễn phía trước đời: yêu quốc thổ, phụ mẫu hy sinh suốt cuộc đời trọn vẹn, mến dân lành, trời đất cũng nhỏ giọt lệ khóc thương tâm. Giác Sự ghi tấm bia hoài niệm cha mẹ rằng: thượng đế ân sâu con tạc dạ, mẹ cha nghĩa nặng trẻ luôn ghi, chiếu trời hạ thế đi hòa giải, cứu thế mẹ cha chịu quả lây. Một chiếc nhà binh thâu phụ mẫu, hồn lìa khỏi xác phải quy thiên. Mẹ cha chết thế cho dân tộc, 2 tử thay con cứu chúng sinh. Nắm mộ nằm đây lòng rai rứt, ơi hỡi trời cao rõ chốn này. Cùng quý vị, mặc dầu các anh kháng chiến và cha mẹ đều chết vì chiến tranh do chế độ Sài Gòn làm ra, nhưng Giác Sự vẫn hành theo hạnh từ bi của Đức Phật, nên ngày 28 tháng 4 1975, cách mạng tấn công ra đồn Tân Nguyên, nhân dân và lính lội qua sông Cù Lao Bạch Đằng. Giác Sự và trong tịnh xá vẫn cứu vớt họ thoát chết dưới lòng sông. Hôm nay Giác Sự sao chép lại tiếng gọi từ bi giải mở hận thù cùng bức tâm thư linh hồn dân tộc để gửi chư tôn đức quý vị tất cả đồng suy nghiệm. Tiếng gọi đã gửi vào Hậu di sản văn hóa Việt Nam, có kỷ niệm chương ngày 16 tháng 11 năm 2022 vì sự nghiệp văn hóa Việt Nam. Sau đây là tiếng gọi từ bi và bức tâm thư được sao y bản chánh, nhắc chuyện xưa, tích cũ. Đây tiếng gọi từ bi giải mở hận thù. Dẫn: nhân dân Việt Nam đã đau khổ quá nhiều vì cuộc chiến tranh gây ra, vậy xin cho biết chừng nào mới hòa bình đặng? Đáp: cuộc chiến tranh tương tàn này nếu muốn hòa bình là phải do thiện chí của chính phủ đôi miền Nam Bắc được giác ngộ, nhìn rõ sự thật cội gốc của chiến tranh thời mới có hòa bình đặng. Dẫn: sự thật cội gốc của chiến tranh là như thế nào? Đáp: chiến tranh Việt Nam là một cuộc chiến tranh nội loạn giữa 2 phe giàu và nghèo, cũng như 2 chế độ cộng sản và tư bản. Nếu 2 phe này mới còn bảo thủ quyền lợi để phân chia kỳ thị thì không bao giờ có hòa bình đặng. Mà với dầu có chăng thì cũng chỉ là tạm, để rồi tồn lại mai hậu nó sẽ bùng nổ dữ dội và đi đến giai đoạn diệt tộc mà thôi. Vẫn nước Việt Nam 2 phe đang lâm chiến, có thể bên nào thắng bên nào không? Đáp: dân tộc Việt Nam như bà mẹ có 2 người con đang gây gổ với nhau. Nếu một trong 2 người mà chết thì bà mẹ có vui chăng? Chắc chắn không bao giờ vui đặng. Bằng nếu một trong 2 người con đó cứ xúi mẹ giết đứa kia thì bà mẹ cũng không nỡ nào.
Còn trường hợp bà mẹ có bị võ lực cưỡng ép chăng, thì bà cũng chỉ chém đứa kia bằng sóng dao, chứ không thể thẳng tay mà chém bằng lưỡi dao đằng. Nếu hai đứa con không biết nghĩ, cứ để mãi dồn ép bà mẹ thì mang tội bất hiếu. Mà nếu hai đứa con cứ nghịch lẫn hoài thì ấu đãi với nhau, để rồi cả ba mẹ con đều chết hết, chứ không ai sống đặng. Cũng như thế đó, cộng sản do từ nhân dân mà ra, tư bản do từ nhân dân mà có. Nhân dân đã và đang gánh vác một cuộc chiến tranh cốt nhục tương tàn. Nếu chừng nào hết dân thì hết cộng sản, hai nói hết dân thì mới hết tư bản. Nhưng trên thực tế, hai chính phủ đều tuyên truyền là lo cho dân tộc, lo cho đồng bào xã hội, thì một trong hai chính phủ được thắng phải sống với ai? Vậy phải biết rằng chiến tranh này có đặng hòa bình là do sự hồi tâm của hai chính phủ phán xét cho rõ ràng, chứ càng giết hại xô xát là càng chết lần mòn con dân Việt Nam, chứ cũng không ai thắng ai được. Còn nếu để kéo dài mãi thì chỉ càng khổ cho dân, mà rồi cũng không kết quả gì. Hơn nữa, nếu hai chính phủ thật sự yêu nước mến dân thì không nên đánh đập lẫn nhau, mà cần tìm một giải pháp chính trị chắc thật để đem lại hòa bình cho dân tộc. Nếu hai chính phủ càng dùng giải pháp quân sự để giết hại lẫn nhau thì sức lực càng suy yếu, rồi thừa cơ hội các nước châu Hầu xâm lấn làm sao chống lại cho nổi. Mà nếu chống không nổi thì dân tộc Việt Nam phải bị người ngoài đô hộ chà đạp nữa. Mà nếu đợi đến giai đoạn đó thì hai chính phủ nói lo cho dân mà trái lại hại dân rồi thì ăn năn đã muộn. Vẫn trong hai chính phủ muốn dứt chiến tranh phải làm sao, tìm giải pháp nào để xoa dịu được sự rạn nứt bấy lâu? Đáp: trong hai chính phủ có đủ thiện chí mong muốn hòa bình thì cần chỉ rõ cho nhân dân thấy được sự thật cội gốc của chiến tranh và cái kết quả tai hại đem lại mai hậu những gì. Một khi nhân dân họ đã biết như vậy rồi thì như vậy lãnh đạo dung hòa với sự sống của nhân dân thì sẽ dứt chiến tranh, chứ có khó gì. Vẫn dung hòa sự sống của nhân dân như thế nào? Đáp: vì trên thực tế hai chính phủ ví như hai mặt nhật nguyệt đều mang lại sự sáng cho thế gian, cũng như phá tan bóng tối của màn đêm bao phủ. Nhưng nếu mặt nhật và mặt nguyệt kia cứ xâm lấn với nhau mãi thì rồi đây cả hai đều rơi rụng, để lại cho cõi thế gian này phải mù mịt tối tăm và càng tối tăm hơn nữa mà thôi. Do đó tốt hơn là mặt nhật và mặt nguyệt kia đừng bảo thủ tư kỷ của chiều hướng cá nhân nữa, mà hãy nhìn thẳng vào sự thật. Mục đích của mình là đem lại sự sống cho thế gian mà thôi. Cũng như giải bỏ chỗ bất đồng để đem lại hòa đồng vậy. Cũng thế đó, trong hai chính phủ thật sự yêu nước lo dân thì nên xóa bỏ đôi chiều hướng rẽ chia quyền lợi của giai cấp giàu nghèo cũng như cộng sản và tư bản, để đem lại sự sống còn của dân tộc. Có như vậy mới hàn gắn được vết nương rạn nứt đã bấy lâu. Vẫn vì sao phải có đạo đức chắc thật mới hàn gắn được vết thương rạn nứt bấy lâu như vậy? Đáp: vì đạo đức chắc thật chủ trương theo đường lối từ bi bác ái của chư Phật ba đời, không phân chia ân oán, thân sơ, giàu nghèo, đảng phái, tôn giáo gì tất cả. Bởi đạo đức chắc thật lấy sự sống còn của vạn loại muôn sinh làm căn bản. Do đó đạo đức chắc thật ví như chất keo nhựa có thể đem lại được sự rạn nứt
của cuộc chiến tranh tương tàn cốt nhục hiện tại vậy. Vẫn miền Nam thì hữu thần, còn miền Bắc là vô thần, như vậy làm sao dung hòa đẳng? Đáp: đời luôn luôn tương đối, trong cái hữu nó có cái vô, trong cái vô nó có cái hữu. Hữu và vô là hai bờ lề của một con đường bằng thẳng. Do đó hữu thần và vô thần là pháp tương đối của hai chiều hướng, chứ chưa phải là trung đạo tuyệt đối sự thật của đời người. Vì vậy cho nên nếu hai chính phủ thật sự yêu nước mến dân, phải nhìn thẳng vào con đường giữa để quay về với chân lý, sự thật sẽ được dung hòa chứ gì. Bằng ngược lại, hữu thần muốn thắng vô thần hay vô thần muốn thắng hữu thần thì không bao giờ kết quả đặng. Cũng ví như kẻ đi bờ lề bên này, người đi bờ lề bên kia, trong hai kẻ ấy nếu muốn bước cho hơn đối thủ thì dù có đi đến cùng đường cũng không ai hơn ai đặng, mà phải chịu chết đuối cả hai ấy thôi. Vẫn nếu nói như vậy thì miền Nam với miền Bắc cần phải liên hiệp chăng? Đáp: miền Nam với miền Bắc có liên hiệp hay không liên hiệp, điều đó không thành vấn đề. Bởi cái sao? Vì nếu liên hiệp mà không có đạo đức chắc thật để làm căn bản thì cũng chỉ là một xu hướng chính trị cá nhân của một tôn giáo hay đảng phái mà thôi. Mà nếu là một xu hướng cá nhân của một tôn giáo hay đảng phái thì lẽ dĩ nhiên phải còn thiên lệch. Mà nếu thiên lệch thì không bao giờ có hòa bình chắc thật được. Bằng ngược lại, miền Bắc với miền Nam cứ mãi phân chia, bảo thủ giai cấp, giàu nghèo, không lấy sự sống còn của dân tộc làm căn bản, thời chiến tranh làm sao dứt đành. Thế thì cuộc chiến tranh cốt nhục tương tàn này nếu còn kéo dài thì sẽ đi đến diệt tộc, chứ không ai thắng ai đặng vậy. Vẫn đạo đức chắc thật không phải là một tôn giáo hay sao? Đáp: tôn giáo là tôn chỉ của lời giáo huấn, còn đạo đức chắc thật là tự tánh bình đẳng của con người. Như vậy tôn giáo chỉ là một khía cạnh của đạo đức chắc thật mà thôi. Tôn giáo ví dụ như cá, còn đạo đức ví dụ như nước. Cá cũng đồng thời do nước mà sanh, nhưng có nhiều loại không giống nhau, nên hễ có cá này thì có cá kia. Vì vậy nếu còn chấp pháp tương đối là còn sai khác, bằng trở về tuyệt đối tất nhiên dứt được sự phân chia này nọ. Vẫn nếu cả hai chính phủ Nam Bắc không lấy đạo đức chắc thật để đem lại hòa bình thì dân tộc Việt Nam sẽ bị tiêu diệt. Mà nếu dân tộc Việt Nam bị tiêu diệt thì các dân tộc khác trên thế giới sẽ ra sao? Đáp: chiến tranh Việt Nam là chiến tranh thế giới, chiến tranh thế giới là chiến tranh Việt Nam. Do đó nếu dân tộc Việt Nam bị tiêu diệt thì dân tộc các nước trên thế giới cũng bị tiêu diệt, vì nguyên tử ra đời. Mà nếu nguyên tử ra đời thì quả địa cầu này phải bị sụp đổ, không một loài chúng sanh nào sống đặng. Vẫn như vậy thì các nước trên thế giới cũng đều phải lấy đạo đức chắc thật mới có hòa bình chắc thật chăng? Đáp: phải thế. Vì đạo đức chắc thật chỉ như cây cột trụ chống vững sơn hà, hay như núi Tu Di chống vững quả địa cầu. Do đó nếu không có đạo đức chắc thật để làm căn bản cho quốc gia và thế giới, thời tất cả đều bị sụp đổ tiêu tan. Tóm lại, tất cả nhân dân đang sống trên hoàn vũ này nên lấy đạo đức chắc thật để làm sự sống dung hòa cho nhau, chứ đừng cá nhân tôn giáo hoặc đảng phái mà có sự rẽ chia, kỳ thị. Thì đó là bức tâm thư giải mở hận thù, những lời vấn đáp
mà giác sự phương tiện đặt ra. Kế đến đây là bức tâm thư linh hồn dân tộc. Kính gửi nhị vị lãnh đạo đôi miền Nam Bắc. Kính thưa nhị vị, đất nước Việt Nam đã trải qua bao lần đen tối vì thời binh lửa. Dân tộc Việt Nam đã trải qua đau khổ vì cuộc chiến tranh suốt mấy mươi năm trường đăng đẳng. Người dân Việt Nam đã và đang sống trong cảnh hải hùng bi đát của cuộc chiến tranh cốt nhục tương tàn. Thưa nhị vị, bần đạo rất xót xa khi nhìn thấy dân tộc mình phải chịu rời rã phân ly, kẻ bắt người Nam muôn ngàn thê thảm. Nào là cha xa con, vợ xa chồng, tình anh em cách biệt, cảnh điêu tàn đã lan cả đó đây. Do đó nên bần đạo mới mạo muội tay cầm bút mực viết lên trang giấy để nói lên sự thật đời ngừ, cũng như mong muốn nhị vị lãnh đạo được nhận rõ nguồn gốc của chiến tranh, hầu tìm lại một giải pháp chính trị thích ứng để đem lại hòa bình cho dân tộc. Thưa nhị vị, một cuộc chiến tranh vô nghĩa nếu nó còn diễn tỏa mãi trên dãy đất thân yêu này thì tương lai dân tộc sẽ phải đen tối và càng đen tối hơn nữa mà thôi. Vậy bần đạo thành tâm cầu xin nhị vị hãy xót thương dân tộc mà lấy từ bi xóa bỏ hận thù. Thưa nhị vị, xương máu của dân tộc Việt Nam đã đổ quá nhiều, cảnh chết chóc mỗi ngày lại tăng lên. Nhìn đi nhìn lại lính của hai bên đều là da vàng máu đỏ, cùng một nồi giống lẫn nhau. Chẳng hạn loài thú kia nó còn muốn sống thai, huống chi là loài ngừ. Ai lại không tham sống sợ chết, tìm vui tránh khổ. Và có ai lòng dạ nào mà mong vui hưởng hòa bình một cách an nhiên khi thấy ông cha trước mặt đã gục đầu trên vũng máu, sau lưng bà mẹ ngã quỵ vì đạn bom. Bên phải người anh thiếu chân, bên trái đứa em mù mắt. Thưa nhị vị, nhân dân Việt Nam đang khao khát hòa bình, cũng như những đứa con đang chờ trong ngóng đợi ông cha ban cho một giọt nước thấm vọng để khỏi phải chết khô vì nắng hạn. Vậy nên bần đạo tha thiết cầu mong nhị vị hay bình tâm định trí để tìm lại nguồn sống còn cho con dân, đặng nhờ ân đức. Thưa nhị vị, đối với người công dân sống trong thời loạn, lẽ dĩ nhiên ai cũng có bổn phận góp phần phục vụ tổ quốc, hoặc vật chất hoặc tinh thần. Do đó nên bần đạo mới tạm mượn đôi lời chân thật nói theo tiếng gọi từ bi của Phật Pháp để mong vị vị được hồi tâm, hầu tìm lại sự sống còn của dân tộc và sáng lạng cho nước nhà. Chớ quầy vọng của bần đạo không mong cầu một cái gì ảo ảnh cả. Thưa nhị vị, bức tâm thư và tiếng gọi từ bi này có đến được tận tay của nhị vị rồi. Thì dù chẳng may mà bần đạo có trút một hơi thở cuối cùng, bần đạo cũng rất vui lòng mà về cảnh ngoại vậy. Tóm tắt đôi lời, bần đạo kính gửi đến nhị vị lời cầu chúc bá niên tuổi thọ, vạn sự đắc thành và thân tâm thường an lạc. Trân trọng kính chào nhị vị. Đạo tràng Tịnh Xá Liên Hoa, đầu voi rừng Cấm, xã Mỹ Hòa, quận Tân Nguyên, Biên Hòa, Cù Lao Long, Đồng Nai, ngày 1 tháng 9, 1970. Nhà sư An Lạc Hạnh, tục danh Lê Văn Tranh. Đây là gửi nhà báo Tinh Sáng ngày 2 tháng 9, 1970.
cùng tất cả quý vị để ôn lại nỗi đau thương và tủi nhục cho giống dân Hồng Bàng Lạc Việt của chúng ta trên 2.000 năm bị nô lệ văn hóa nước Tàu, 100 năm nô lệ văn hóa nước Pháp, 21 năm nô lệ văn hóa nước Mỹ. Nền văn hóa cổ truyền của dân tộc đã bị phủ nhòa qua bao lớp bụi của thời gian, không gian vô tận. Mặc dầu đất nước ta cũng có những anh hùng xuất thân làm cuộc cách mạng, xây dựng lại quê hương xứ sở như hai bà Trưng, Ngô Quyền, Lý Công Uẩn, Trần Cảnh, Lê Lợi, vân vân. Nhưng dầu muốn dầu không, quý vị cũng thấy rõ điều này. Văn hóa cội nguồn của dân tộc ta là đạo lương, đủ đầy tính nhân văn, nhân bản, hầu hết ngày nay ít ai biết đến. Đa số người dân Việt hiện nay chỉ biết theo đạo riêng từ nước ngoài vào. Khi nói đến người Lạc Việt là con rồng cháu tiên, đa phần cũng chẳng hiểu phát xuất từ đâu. Thậm chí có người bị đầu độc bài xích, đánh phá niềm tin, tín ngưỡng dân gian thậm tệ. Vì yêu thương tổ quốc, vì bảo vệ nền văn hóa nước nhà, vì giữ gìn nền độc lập cho quê hương xứ sở, mà biết bao anh hùng chí sĩ nằm xuống lót đường cho sự vinh quang sáng lạng ngày nay. Bên cạnh nền văn hóa Phật giáo chúng ta lâu đời, từ xứ Ấn Độ truyền qua các nước, ảnh hưởng văn hóa các nước đồng thời được sao đi kép lại do ngôn ngữ bất đồng. Cội nguồn Phật giáo mờ lu, không còn khai sáng, đa phần chấp sự theo tướng, bỏ tánh lý. Chư tăng hiện nay tu học đa phần mất định hướng chân truyền. Lý do giảng sư tùy tiện nói theo tư kiến của mình, không có một giáo trình thống nhất như ngoài xã hội. Có khi giảng thiết trái ngược lời Phật dạy. Theo giới Bồ Tát trong Kinh Phạm Võng đã nói: người hành đạo Bồ Tát nghe kẻ ngoại đạo và người ác chê bai đạo Phật một tiếng, như 300 mũi chỉ giáo đâm vào tim, huống chi tự mình chơi. Đó. Xin quý vị, người hành đạo Bồ Tát nghe kẻ ngoại đạo và người ác chê bai đạo Phật một tiếng, như 300 mũi chỉ giáo đâm vào tim, huống chi là tự mình chơi. Ngày nay là đệ tử Phật là có một số ít giảng sư trong Giáo hội Phật giáo Việt Nam tự ý giảng dạy theo tư ký cá nhân của mình, bất phân phải trái, không thao nguyên văn chính kinh. Cứ như thế, từ tương lai Phật giáo chúng ta sẽ đi về đâu? Trong vô tình, người tín đồ Phật tử họ sẽ mất niềm tin tín ngưỡng Phật đạo. Vì mất định hướng tu chân, họ sẽ bỏ đạo Phật mà theo đạo khác vân vân. Và hiện nay đã có vụ này rồi. Kính chia sẻ với chư tôn đức lãnh đạo Giáo hội Phật giáo Việt Nam, chúng ta cần có một giáo trình giáo dục Phật giáo cụ thể, tương ưng như là
giáo trình của xã hội từ sơ cấp đến đại học. Giảng sư cần được hướng dẫn giảng dạy trường lớp cụ thể, đúng đắn, chân chính, theo bát chánh đạo lời Phật đã dạy, đồng thời có biện pháp xử lý thích đáng theo luật Phật. Nếu có một tăng ni vi phạm luật Phật trầm trọng, có ảnh hưởng đến niềm tin tín ngưỡng của nhân dân trong xã hội, với sự thiết nghĩ theo dòng chảy của lịch sử đất nước dân tộc, sự đổi mới của xã hội nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam với kỷ nguyên mới khởi đầu ngày 1 tháng 7 2025. Nhà nước hướng dẫn toàn dân hướng về cái nền văn hóa cội nguồn của dân tộc, như cách nay là 4 bữa tại phường Tân Quyên mời các chức sắc, cũng như là các tôn giáo, rồi mấy cái đình thần, thì được là ban tuyên giáo của nhà nước thành phố Hồ Chí Minh hướng dẫn nên giữ gìn cội nguồn văn hóa dân tộc. Xin thưa quý vị, hiện tại nhà nước ta hướng dẫn toàn dân trở về cội nguồn dân tộc. Như vậy thì Giáo hội Phật giáo Việt Nam chúng ta cũng nên chuyển mình gắn bó cùng xã hội, tiến lên hoàn thiện theo giáo điều Phật dạy, củng cố đạo đức tình thương, hòa hợp đạo đời, không phân biệt tôn giáo, hệ phái, nêu cao hạnh từ bi bác ái của ba đời chư Phật, để Phật giáo trở thành là Phật giáo dân tộc, tránh điều kỳ thị ngấm ngầm, chiến tranh tâm lý hơn thua, gây bất lợi cho quê hương đất tổ. Tại sao giác sự lại nói cần xây dựng Phật giáo dân tộc? Bởi vì căn cứ vào lời Phật dạy đa phần có chỗ tương đồng với văn hóa dân tộc, như Phật dạy con người chết còn một thức nghiệp, còn một tâm linh, có nhân có quả. Thời văn hóa dân tộc đạo Lương, con người chết còn một linh hồn bất tử, có nhân có quả. Thức nghiệp tâm linh đồng nhất với thần thức thần linh, thất tình đồng nhất với bảy vế dạy. Có nghĩa thất tình là hỉ nộ, ái ố, ai lạc dục. Thất phách là bảy cái vế dạy là buồn vui, mừng giận, thương ghét ngmuốn, đồng nhất với thất tình. Năm vế cấm nhà Phật: không sát sanh, không trộm cắp, không tà dâm, không nói vọng, không rượu chè cờ bạc say sưa. Năm điều của đạo làm người: giữ lòng nhân, tức không sát sanh; giữ nghĩa, tức không gian tham trộm cắp; giữ lễ giáo, tức không tà dâm loạn; giữ tính, tức không vọng ngữ; giữ trí, tức không rượu chè cờ bạc. Tổ tiên ta thấy rõ chỗ này nên đã kết hợp đạo Phật, đạo Lương là một, xây dựng đạo đức trong lòng dân tộc, chuyển hóa Lương Phật thành một là Phật giáo dân tộc. Mà cụ thể chúng ta đã biết đời nhà Lý và đời nhà Trần, quý vị lãnh đạo cao trên cũng đã hướng dẫn Phật giáo dân tộc. Giáo hội Phật giáo Việt Nam chúng ta không thể tách rời dân tộc. Sở dĩ vì sao? Vì nhà nước chúng ta đang trên đà xây dựng
văn hóa cội nguồn dân tộc. Đó. Nhà nước chúng ta đang trên đà xây dựng văn hóa cội nguồn dân tộc. Cùng quý vị, gần đây nhất trong cuộc chiến tranh máu lửa, toàn dân ta đã hy sinh xương máu và tài sản quá nhiều. Chắc có lẽ ai ai nghe qua cũng phải đau xót cho tình cốt nhục thân thương. Nếu tính ra suốt thời gian đánh Pháp đuổi Mỹ bỏ mạng hàng triệu người dân, lính đánh giặc không lương là cách mạng, tổng số hy sinh khoảng 1.146.250. Còn lính đánh thuê cho Pháp và Mỹ chết hơn 250.000 người. Tổng cộng vừa dân vừa lính của hai bên chết khoảng 1.396.250 người. Người có tín ngưỡng tâm linh các tôn giáo nghĩ gì về hôn thiêng sông núi, những người đã hy sinh cả thân mạng để hiến cho tổ quốc? Họ đang chờ chúng ta là con cháu tiên rồng, thi văn hóa truyền thống tổ tiên và theo lời Phật dạy, biết bốn ân thì phải đền bốn ân. May mắn thay, Đức Thượng Đế và Hoàng Mẫu ban ân cho dân tộc chúng ta một vĩ nhân xuất thế, cứu nước cứu dân, thoát khỏi ách nô lệ sau 100 năm và 21 năm. Đó là ai? Đó chính là Nguyễn Sinh Cung, người anh hùng dân tộc. 21 tuổi đầu, một mình một bóng lìa xa quê hương đất mẹ, đi tìm đường cứu nước vào năm 1911. Người có đủ tài năng, ý chí cương quyết, dũng cảm, không màng đói đau khó khổ, học hỏi kinh nghiệm đường lối cộng sản chủ nghĩa Mác Lênin. Trở về Việt Nam, lãnh đạo cuộc kháng chiến chống ngoại xâm suốt một thời gian dài 58 năm, tính từ 1911 đến 1969. Nếu không phải người có sứ mạng trời ban thì không thể nào làm đặng điều đó. Không thể làm đặng điều đó. Người đó chính là Chủ tịch Hồ Chí Minh. Hiện tại mà nhân dân ta đang tôn kính và học hỏi tấm gương đạo đức, phong cách của Ngài. Với tiêu chí nhất quán trước sau như một: phế đế bài phong, có nghĩa phế bỏ chế độ vua chúa độc quyền độc ác, đồng thời bài trừ phong tục tập quán mê tín dị đoan do bao thời kỳ bị nô lệ ngoại bang. Ngoại bang họ cố tình xóa mờ đi văn hóa đậm đà đầy bản sắc dân tộc Việt. Cụ thể, đời Trần có 7 cuốn sách quý bị đốt sạch, và còn biết bao nhiêu sách vở quý báu bị làm mồi cho ngọn lửa vô tâm. Ngược lại, thời họ phổ biến những văn hóa đồi trụy vô căn cứ, mê tín bất tín, thiếu cơ sở khoa học biện chứng, khiến cho con dân hồng lạc quên cội quên nguồn, đang dễ bề thống trị. Cụ thể như quyển Lục Độ Tập Kinh Trung Quốc nói lịch sử Đức Mẹ Âu Cơ sanh ra 100 trứng là theo truyền thuyết Phật giáo Ấn Độ, vân vân. Thật là vô lý. Ai đời lịch sử dân tộc Mẹ Âu Cơ có trên 4.000 năm, còn Phật Thích Ca ra đời chỉ mới trên 2.500 năm. Mà lại nói truyền thuyết Mẹ Âu Cơ theo Phật giáo Ấn Độ, báo Thanh Niên đã đăng tải vào khoảng năm 2008. Lúc lần đầu tiên Phật giáo thế giới
họp tại Việt Nam mở màn cho việc hội nhập. Tất cả chúng ta người Việt Nam có nên tin hoàn toàn vào những sách vở được dịch thực từ Trung Quốc hay không? Có nên cần xét lại hay không? Có một điều chắc thật mà chúng ta nên tin tuyệt đối là gì? Là trước đền thờ vua Hùng Phú Thọ, gốc nguồn dân tộc. Sao vậy? Chủ tịch Hồ Chí Minh đã thốt: các vua hùng có công dựng nước, bắt cháu ta ra sức giữ nước. Giữ nước không chỉ cầm súng đánh giặc, mà còn phải giữ gìn quốc hồn quốc túy, văn hóa nước nhà. Đảng Cộng sản ra đời vì mục đích phục hồi tổ quốc, trong đó có phục hồi văn hóa nước nhà, xây dựng lại tình đoàn kết cho toàn dân trong nước và ngoài nước, cũng như góp phần xây dựng tình đoàn kết trong năm châu bốn biển, như lời của Chủ tịch Hồ Chí Minh đã thốt khi đứng trước bia mộ của Đức Trần Hưng Đạo. Đốt nén hương thơm thấu củ trùng, suy ra tôi bác cũng anh hùng, bắt giết giặc nguyên cây kiếm bạc, tôi nay đánh Pháp lá cờ hồng. Bác có linh thiêng cười một tiếng, mừng nay cách mạng được thành công nửa nước. Bác đưa một nước qua nô lệ, tôi dẫn năm châu đến đại đồng. Thực hiện theo đường lối xã hội chủ nghĩa mà Đảng và nhà nước ta phân ra 3 giai đoạn để thực hiện. 1. Đấu tranh đuổi kẻ ngoại xâm giành độc lập đã kết quả thống nhất đất nước sau ngày 30 tháng 4 năm 1975. 2. Đấu tranh xây dựng con người mới, xã hội mới suốt 50 năm qua 1975 đến 2025. 3. Đấu tranh xây dựng hoàn thiện xã hội chủ nghĩa kể từ ngày 1 tháng 7 năm 2025 đã đến, đang đến. Kính thưa quý vị, theo quan niệm của giác sự, ông Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng là người tiên phong mở đường thực hiện hoài bão của Chủ tịch Hồ Chí Minh. Ông Tô Lâm là người có sứ mạng trời ban xây dựng hoàn thiện xã hội chủ nghĩa để đất nước luôn thanh bình thịnh trị phú cường, tạo điều kiện cho toàn dân có được sự sống bình đẳng, tự do, ấm no, hạnh phúc. Và nếu luận theo cơ sấm của các thanh niên xưa kia đã tiên tri, Đảng nhà nước hoàn thiện xã hội chủ nghĩa tức là đời thánh đức. Hoàn thiện xã hội chủ nghĩa tức là đời thánh đức. Và chắc có lẽ mọi người dân chúng ta xưa nay ai cũng mong muốn một cái đất nước thanh bình thịnh vượng miên diễn đó. Theo như sấm ngôn đã nói. Mà nếu như vậy thì giờ phút này tất cả chúng ta nên đoàn kết trên dưới một lòng để mà cùng với dân, cùng với nhà nước xây dựng một xã hội ngày càng quang vinh tốt đẹp hơn. Chúng ta không nên vì ích kỷ, vì cá nhân. Giờ này chúng ta còn hoài nghi gì nữa? Con người mới, xã hội mới, kỷ nguyên mới, đổi mới hoàn toàn cơ chế chính trị xã hội, hiến pháp phù hợp lòng dân. Phù hợp lòng dân tức là phù hợp lòng trời. Tương lai đất nước ta rất là trong sáng quang vinh,
Giáo hội Phật giáo Việt Nam chúng ta cần hòa nhập một thể với văn hóa dân tộc để phát triển như đời nhà Lý, nhà Trần, Phật giáo dân tộc. Mong rằng tất cả mọi người vì mỗi người, mỗi người vì mọi người, đoàn kết trên dưới một lòng thương yêu với nhau, hướng về cội nguồn dân tộc, nữ nam đồng đẳng, không còn phân biệt màu da, nước tóc, chủng tộc, không còn phân biệt tôn giáo, chủ nghĩa cá nhân. Theo lời Chủ tịch Hồ Chí Minh đã dạy, đoàn kết, đoàn kết, đại đoàn kết, thành công, thành công, đại thành công. Hướng về Phật giáo, truyền thống từ bi trí tuệ, bao dung, rộng lượng, thực hành, chính xác, tam vô lậu học, giới định huệ. Đồng thời theo lời dạy của Đức Thượng Đế, Ngọc Hoàng, Đức Mẹ Hiền, Hoàng Mẫu Diêu Trì, mười phương ba đời chư Phật tiên hiền thánh, sống chung tu học, làm tốt đời đẹp đạo. Sự đổi mới sát nhập tỉnh thành, cán bộ đường đi có xa hơn lúc trước, nhưng với tinh thần yêu nước, yêu quê hương, vì tổ quốc của cán bộ, vì nhân dân, đi qua lại bằng xe máy, bằng ô tô, vẫn sống bên mái ấm gia đình, vui tươi, hạnh phúc, không còn sợ đói đau, chết chóc bất thường, so lại với thời kháng chiến sung sướng hơn nhiều. Mọi việc hiện tại có khó rồi sẽ quen, chẳng có gì là khó khổ cả. Thì mong tất cả quý vị nên có một cái tâm niệm, có một cái khái niệm như thế, thì chúng ta không thấy có cái gì khổ khó cả. Ngẫm lại thời chiến tranh, đại đa số người yêu nước dám hy sinh cái thân mạng, tài sản, gia đình, xa cha mẹ, anh chị em, vợ chồng, dòng họ, thoát ly vào núi rừng, chịu đói rét, dầm mưa, dãi nắng, ve mồng, muỗi đốt, ngủ dưới gốc cây lùm bụi, hang đá vất vả, ăn bom đội đạn, sống nay chết mai khổ sở. Có lúc phải ăn lá cây, củ chụp, củ nần để sống. Cán bộ địa phương công tác ban đêm, ra dân đa phần ở trần mặc quần đùi, sợ gặp mưa ướt áo quần, về căn cứ địa không có mặt để ấm mà ngủ. Đánh giặc không lương bổng, bộ đội thời mỗi tháng chỉ có 2 đồng dành mua thuốc hút chống muỗi. Các chú bác anh chị vẫn chấp nhận quyết chí vì dân, hy sinh đời mình cho tổ quốc, cho nhân dân, cho con cháu về sau thọ hưởng vinh quang. Các chú bác anh chị thường bảo chúng tôi chiến đấu không cần hưởng, mà chỉ mong kết quả giành được độc lập để con cháu sau này hưởng. Ngày nay chúng ta là cán bộ, là công nhân, là nông dân viên chức, nghĩ gì về sự hy sinh cao cả của cha ông trên trước? Nên giác sự thường nói cho vui với người chung quanh đời lãnh đạo rằng chớ sợ làm chức nhỏ, mà nên sợ mình không làm tròn nhiệm vụ với tổ quốc và nhân dân, không làm tròn nhiệm vụ đối với đạo pháp và chúng sanh chung. Người có đạo đức là người có trách nhiệm. Tóm lại, bức tâm thư và lời chia sẻ này trân trọng gửi đến quý vị lãnh đạo chính phủ các cấp, chư tôn đức Giáo hội Phật giáo Việt Nam và các quý vị nghiên cứu có nên lấy đạo đức tình thương nhân ái, hòa hợp sống chung trong tình cốt nhục, nước mắt cùng mặn, cùng dòng máu đỏ, đồng một cha mẹ chung là Thượng Đế Mẫu Hoàng,
Cùng một linh hồn bất tử, đồng một tánh Phật bằng nhau, không hơn không kém. Giác sự tự nghĩ chắc có lẽ quý vị cũng đều muốn như vậy. Giác sự tự nghĩ chắc có lẽ quý vị cũng đều muốn là như vậy. Tức là lấy tình thương đạo đức, lòng nhân ái để sống chung. Trước khi dứt lời chúc năm mới Bính Ngọ, giáo hội Phật giáo trường tồn miên diễn, người người đều an lạc, nhà nhà đều hạnh phúc, mỗi nước đều đặng thái bình thạnh trị, thế giới chấm dứt can qua binh lửa, trời đất nhuần thắm, chúng sanh vạn vật vui tươi, hát khúc khải hoàn. Trân trọng kính chào đoàn kết trong tình yêu thương nồng ấm. Sẵn đây, bần đạo về lòng từ bi của người tu sĩ Chúc Xuân 2026 xin trân trọng cung kính gửi đến Hội đồng Bảo an Liên Hiệp Quốc. Kính quý vị lãnh tụ lãnh đạo các nước trên thế giới, kính quý nhân dân đồng bào toàn thế giới. Năm mới 2026, bần đạo là tu sĩ đạo Phật Thích Ca, chúc tất cả quý vị năm mới tràn đầy phúc lạc, bản thân khỏe mạnh, gia đình hạnh phúc, vạn sự kiết tường. Bần đạo không dám trèo cao, tuy nhiên vì lòng từ bi bác ái của chư Thánh Hiền gương mẫu và lòng vị tha của Đức Thượng Đế, học và hành được câu từ bi bất hủ của Hội Chữ Thập Đỏ rằng phải phát xuất từ lòng yêu thương nhân dân tha thiết mà làm những gì có thể làm được, cần làm để giảm bớt thương đau cho họ. Giác sự suốt trên 20 năm qua tham gia Chữ Thập Đỏ huyện Tân Nguyên, nên bần đạo tạm mượn đôi dòng chữ dốt nát của riêng mình, bày tỏ theo thiện kiến mà mình lượm lặt được, trình bày đến quý vị. Có gì không đúng xin sám hối, bỏ qua cho. Kính quý vị, bần đạo từ lâu đã biết thế giới ta bà của chúng ta có Hội đồng Bảo an Liên Hiệp Quốc. Nghe qua suy lại, nó rất đẹp. Chẳng những nó đẹp về ngôn từ, mà nó đẹp về hình thức và nội dung. Nó đẹp về chất lượng và trọng lượng. Sở dĩ vì sao? Vì 2 tiếng đại hội đồng là một tập thể lớn, chứ không phải cá nhân 1-2 người, mà một tập thể lớn chính thức đại diện cho cả thế giới loài người, có đầy đủ tư cách pháp lý, pháp nhân, đại diện cho đất nước mình, cho toàn dân mình, mà cả đại diện cho toàn dân cả thế giới, không phân biệt màu da, nước tóc, chủng tộc, cả toàn cầu. Sứ mạng ấy rất lớn mà tất cả người dân trên thế giới ai ai cũng ngưỡng mộ. Nhân danh là một tu sĩ với sứ mạng tác như lây sứ, hành như lây sự, đại diện tam cõi Hội đồng Thiên Giới, bần đạo xin mạo muội tự giới thiệu cho mình là một tu sĩ thiền sư có pháp hiệu An Lạc Hạnh. Pháp hiệu thiền sư này có từ thở 1967 trong phong trào đòi hòa bình, hòa giải cho dân tộc Việt Nam sau 12 năm cốt nhục tương tàn. Thời điểm mà Thượng tọa Thích Trí Quang, Ni trưởng Quỳnh Liên, ông Đạo Dừa Nguyễn Thành Nam, Nguyễn Di Hinh, ông Thượng tọa Thích Giác Phước, Hồng Sơn Đông, Hồ Vũ Tường, Ngô Công Đức, Hồ Ngọc Nhuận, Lý Quy Trung, Nguyễn Hữu Trung, Nguyễn Văn Trung, Lý Chánh Trung, Quỳnh Tấn Mẩm, vân vân, đều là những người nằm trong phong trào yêu nước đòi hòa bình tại miền Nam Việt Nam trong chế độ Nguyễn Triều.
Kính quý vị Hội đồng Bảo an Liên Hiệp Quốc. Hội đồng Bảo an là bảo vệ sự bình an cho các nước cùng chung trong một tổ chức. Các nước cùng ký thỏa ước với nhau không cho phép nước nào xâm lấn nước nào, kể cả vùng trời, vùng biển, vùng lãnh thổ mà nước đó đang quản lý hợp pháp, kể cả bảo vệ sinh mạng và tài sản của người dân trong nước đồng ký kết. Kính quý vị, bản thân quý vị đại diện cho mỗi nước trong Hội đồng Bảo an Liên Hiệp Quốc, cũng như quý vị lãnh đạo quốc dân các nước. Quý vị thử nghĩ, quý vị có muốn bản thân và gia đình mình luôn đoàn tụ khỏe mạnh, hạnh phúc không? Chắc chắn là quý vị đều muốn cả. Chắc chắn là quý vị đều muốn cả. Cũng như thế, mỗi người dân trên thế giới này, ai ai cũng phải đều muốn gia đình mình sum họp, hạnh phúc, đoàn viên. Không ai muốn chết chóc phân ly, nhà tan cửa nát. Trước mắt, quý vị đã thấy, con thú còn sợ chết, huống chi là loài người. Bần đạo đây rất thương loài thú, mà thương cả các loài chúng sanh, nên đã tạo điều kiện cứu thoát, bảo vệ chúng sanh. Khi có người phóng thích như loài cá, loài chim, loài rùa, vân vân. Tất cả các loài chúng sanh đều có mạng sống. Nếu nhìn về vũ trụ thiên nhiên thì đều là con chung một cõi mà ra, đều là một chiếc hồn của Thượng Đế, đều là một tánh sáng của Thái Cực Nguyên Sơ, đều có tánh Phật bình đẳng như nhau. Kính quý vị, tất cả các nước trên thế giới đa phần đều có tín ngưỡng Phật trời thần thánh thiêng liêng, hồn thiên sông núi. Đặc biệt đều tin có Đức Thượng Đế. Đặc biệt đều có tin Đức Thượng Đế. Đức Thượng Đế rất rộng lượng, bao dung, cứu khổ muôn loài vạn vật, không phân biệt thân sơ, sẵn sàng tha thứ lỗi lầm cho kẻ khác, biết ăn năn hối lỗi. Kính mong Đại Hội đồng Liên Hiệp Quốc cầu mong quý Ngài thể hiện lòng nhân ái yêu thương của Đức Thượng Đế, thể hiện tiếng nói đầy tình thương nhân ái có Hội Chữ Thập Đỏ quốc tế, mà vận động các nước đang có chiến tranh tàn sát nhân loại, cố gắng tìm giải pháp thích ứng cứu thoát nhân dân chết khổ vì bom cày, đạn sới, thảm não. Chia sẻ sự khó khăn của các lãnh tụ hai bên tham chiến, sớm xóa hòa giải, hòa bình trong tình huynh đệ, cùng một đấng cha lành, Thượng Đế toàn năng. Đồng thời góp ý chia sẻ với những lãnh tụ nặng tánh cá nhân của các nước, hãy mở rộng lòng nhân, mở rộng chủ nghĩa đại đồng, yêu thương dân tộc mình, tức là tự yêu thương mình, yêu thương gia đình mình, vì về sau khỏi mang những quả báo thảm sầu. Vì mỗi việc gieo nhân đều có hậu quả. Ngưỡng mong Đại Hội đồng Liên Hiệp Quốc, lãnh tụ các nước trên thế giới cùng toàn dân yêu thương nhau một cách thật sự, đùm bọc nhau, tha thứ cho nhau, xóa bỏ những dị kiến bất đồng, học hành theo bậc chí nhân quân tử, cùng kiến tạo một thế giới đại đồng, hòa bình miên diễn. Chúc tất cả quý ngài, quý vị thể hiện tinh thần quang minh chính đại, vì sự bền vững của nhân loại mà cứu giúp mọi người, mọi loài vượt qua cơn biển lửa thù hận của chiến tranh. Chúc tất cả thân tâm thường an lạc. Hòa thượng Thích Giác Sự, Tự Thiền Sư, an lạc hạnh. Xin trân trọng kính chào tất cả quý vị. Mô Phật.